ta sẽ tiếp tục ráp căn phòng bếp nè, phòng ăn và những trang sách của ngày hôm trước lại với nhau nha. Chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong nè để dán cánh cửa tủ lạnh này lại nhé. Và chị sẽ lấy những cái thanh màu trắng nè, sau đó sử dụng băng keo trong nè để dán lên trên cái tủ lạnh làm ngăn đựng đồ nha. Và chắc là các em đều thắc mắc là chị vẽ như thế nào đúng không nè? Và hôm nay chị sẽ chia sẻ với các em là chị vẽ trên iPad của mình nè. Và chị sẽ tham khảo những hình ảnh từ trên mạng nè, trên những trang Google nè. Và chị sẽ vẽ theo. Và bây giờ thì các em cũng có thể làm giống chị như vậy nhé, bằng cách là bấm dừng video lại và chúng ta sẽ vẽ những cái trang này lại nha. Hoặc là các em có thể comment ngay bên dưới video để chúng ta lấy những file ảnh này về in nha. Đã gắn xong những cái cánh cửa rồi thì chúng ta bắt đầu sắp xếp tất cả những các đồ ăn, đồ dùng vào trong nha. Đối với tủ lạnh thì chúng ta sẽ sắp xếp những đồ ăn vào trong nè, vào bên trong theo sở thích của mỗi người ha. Và những đồ dùng dụng cụ ở nhà bếp chẳng hạn như dao nè, thớt nè thì chị sẽ treo lên trên tường chỗ này nhé. Và tiếp theo chúng ta sẽ qua căn phòng ăn nha. Chị sẽ gắn cái bàn nè và sử dụng băng keo hai mặt ở hai bên cái cặp bàn thôi nhé. Như vậy là chúng ta có thể nhét búp bê vô ngồi một cách dễ dàng mà không bị vướng nè. Ở bên trong căn nhà đã xong xuôi hết rồi, chúng ta sẽ cùng nhau gắn những đồ dùng ở bên ngoài ngôi nhà nhé. Đầu tiên chính là gắn cái hộp thư này lại nè, bằng cách sử dụng băng keo trong. Tiếp theo là tới cửa chính của ngôi nhà nha. Cùng kiểm tra lại một lần nữa xem chúng ta đã sắp xếp được tất cả các phòng chưa nhé. Sau khi đã đầy đủ rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu dán những cái trang này lại với nhau bằng cách là sử dụng hồ khô và băng keo trong. Các em hãy xem thật kỹ video để tránh bị lẫn lộn nhé.
vậy là chúng ta đã hoàn thành xong quyển sách rồi nè. Rất là dễ thương và dễ làm đúng không nè? Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo với những quyển sách mới lạ hơn nữa nha. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh nhé.